Cô anh xin điều khiển buổi này ạ. Bây giờ mời cô. Vâng, bây giờ thì đã được chưa ạ? Có cái nút ở phía bên tay phải của cái màn hình của em, nó có cái nút chiếu slide, em ấn vào đấy thì nó sẽ to ra. Đấy, có cái nút chiếu slide. Vâng, em biết ạ. Em ấn rồi đấy ạ. Thầy cô và anh chị đã nhìn thấy chưa ạ? Em thử chuyển cái chế độ chia sẻ một tí. Vẫn chưa đúng ở chế độ slide chiếu. Chế độ chia sẻ toàn màn hình ấy. Chia sẻ là hình gì chị? Rồi được chưa ạ? Rồi đấy, rồi đấy. Dạ vâng ạ. Em xin chào thầy cô, anh chị và các bạn ạ. Thì em là bác sĩ nội trú 44 Nguyễn Thị Phương Anh ạ. Hôm nay em xin được trình bày về giải phẫu bệnh sarcoma cung cơ vân ạ. Đầu tiên là về định nghĩa. Sarcoma cung cơ vân là ung thư mô mềm hay gặp nhất ở trẻ nhỏ, phát sinh từ những tế bào trung mô phôi có tiềm năng biệt hóa cơ vân. Trong đó thì ở trẻ em thì hay gặp nhất là loại phôi và loại nang, còn ở người lớn thì hay gặp nhất là loại đa hình. Về phân loại sarcoma cung cơ vân của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì chia thành sarcoma cung cơ vân phôi, trong đó thì bao gồm sarcoma cung cơ vân dạng trùng nho, sarcoma cung cơ vân nang, sarcoma cung cơ vân đa hình và sarcoma cung cơ vân tế bào hình thoi hoặc sơ hóa. Về phân loại sarcoma cung cơ vân quốc tế ICR thì chia theo tiên lượng tốt thì bao gồm sarcoma cung cơ vân dạng trùng nho và sarcoma cung cơ vân tế bào hình thoi, còn tiên lượng trung bình thì là sarcoma cung cơ vân phôi, tiên lượng xấu là sarcoma cung cơ vân nang. Đầu tiên em xin được trình bày về sarcoma cung cơ vân phôi. Sarcoma cung cơ vân phôi thì là u ác tính, có đặc điểm kiểu hình và sinh học của cơ vân thời kỳ bào thai. Về mặt dịch tễ thì hay gặp nhất, đây là ung thư hay gặp nhất trong nhóm sarcoma mô mềm ở trẻ em, và type này là chiếm đến 70 đến 75% sarcoma cung cơ vân. Hầu hết thường gặp ở trẻ dưới 10 tuổi, 50% gặp ở trẻ dưới 5 tuổi và chỉ dưới 5% ở trẻ 1 tuổi, chỉ 5% ở trẻ dưới 1 tuổi. Trong đó thì nó chiếm 20% sarcoma cung cơ vân ở người lớn, tỷ lệ nam trên nữ thì là 1,4/1. Về mặt di truyền thì đặc trưng nhất là bởi mắc đoạn dị hợp tử cho nhiều vị trí liên kết gần nhau trên nhiễm sắc thể 11p15.5 ạ. Về mặt vị trí lâm sàng thì mặc dù là sarcoma cung cơ vân nhưng mà chỉ dưới 9% phát triển ở cơ vân của tay và chân. Vị trí hay gặp nhất thì là ở vùng đầu cổ, chiếm đến 50% các trường hợp, bao gồm có ổ mắt, mí mắt, thanh quản, tuyến mang tai, ống tai, tai giữa, mũi xoang. Sinh dục tiết niệu thì chiếm 30% các trường hợp, bao gồm có bàng quang, tiền liệt tuyến, tinh hoàn, và hiếm gặp hơn ở tiểu khung, màng bụng và sau phúc mạc. Biến thể trùng nho thì hay gặp ở dưới niêm mạc của các tạng rỗng như là bàng quang, ống mật, và các triệu chứng lâm sàng thì phụ thuộc vào vị trí của u và thường liên quan đến chèn ép huyết tắc. Về mặt đại thể thì u có ranh giới không rõ, mặt cắt qua thì màu giống màu thịt cá, kích thước thì từ 1 đến 32 cm. Biến thể trùng nho thì có dạng polyp và nằm ngay dưới niêm mạc của các khoang tự nhiên, mặt cắt qua thì giống gelatin. Đây là hình ảnh của một sarcoma cung cơ vân phôi ở tuyến mang tai. Đây là hình ảnh khác của một sarcoma cung cơ vân phôi biến thể trùng nho thì u có dạng polyp và nhô vào lòng các khoang tự nhiên. Về mặt mô bệnh học thì tế bào và cấu trúc. U có tế bào và cấu trúc có đặc điểm của cơ vân thời kỳ bào thai. Đa số các tế bào thì là các tế bào nguyên thủy, hình thoi, hình nhánh, nhân hình oval, bào tương hẹp. Các tế bào thành thục hơn thì có bào tương rộng, ưa toan và nhân tròn bị đẩy lệch về một phía. Tỷ lệ của các tế bào biệt hóa và ít biệt hóa thì khác nhau tùy các trường hợp, và mật độ của tế bào thì cũng thay đổi tùy từng vùng và tùy từng trường hợp. Các tế bào biệt hóa hoặc là đa biệt hóa thì thường nằm trong chất căn bản collagen, còn các tế bào không biệt hóa thì thường nằm trong mô đệm dạng nhầy ạ. Các mức độ biệt hóa thành tiểu hình cơ vân thì rất là đa dạng. Điển hình là sẽ có thể có
hình ảnh giải duy băng hay là hình quai với nhân kéo dài, hoặc là hình nòng nọc với nhân ở một phía và một hướng phát triển của bào tương. Cũng có thể là tế bào mạng nhện với các hốc chứa glycogen ngăn cách nhau bởi sợi rất mảnh của bào tương. Sau điều trị thì sự biệt hóa này ngày càng rõ. Đây là hình ảnh của một sarcophagus phôi với các tế bào thì có hình từ nhân từ tròn cho đến hình thoi. Bào tương thì có tế bào thì bào tương hẹp, có tế bào thì bào tương rộng ưa toan, nhân bị đẩy lệch về một phía. Đây là thể hiện sự biệt hóa khác nhau, biệt hóa ở các giai đoạn khác nhau của nguyên bào cơ vân ạ. Đây là hình ảnh về mật độ tế bào. Thì hình ảnh bên trái ta có thể thấy là mật độ tế bào trung bình, các tế bào u thì nguyên thủy có hình thoi hoặc là hình mạng nhện. Vẫn có thể thấy được các sợi bào tương kéo dài lệch về một phía và nằm trên một chất nền dạng nhầy. Còn bên phải thì là mật độ tế bào cao hơn, các tế bào thì cũng ít biệt hóa và rất là nhiều nhân chia. Đây là hình ảnh của sarcophagus phôi sau điều trị hóa chất, thì ta sẽ thấy rõ sự nguyên bào cơ vân nổi bật và biệt hóa rất rõ với bào tương rộng ưa toan và nhân lệch về một phía. Về các biến thể thì sarcophagus phôi thì gồm có sarcophagus dạng trùng nho, sarcophagus trước đây thì biến thể tế bào hình thoi được xếp vào là một biến thể của sarcophagus phôi, nhưng mà hiện tại thì đã được tách ra thành một nhóm riêng biệt, thì em sẽ được trình bày ở phía sau. Sarcophagus dạng trùng nho thì là biến thể đầu tiên và hay gặp của sarcophagus phôi. U có cấu trúc dạng polyp, các tế bào thì ít kết dính, lỏng lẻo, chủ yếu là các tế bào không biệt hóa, có hình thoi, hình tròn hoặc là bào tương hẹp và nằm song song ngay bên dưới lớp biểu mô hay còn gọi là lớp cambium. Ở vùng dưới biểu mô thì mật độ tế bào sẽ cao hơn, và phía dưới lớp biểu mô thì mô u giống như là trong típ NOS và nằm trong một mô đệm dạng nhầy thưa. Đây là hình ảnh vật kính độ phóng đại thấp. Ta có thể thấy được là u có dạng polyp nằm ở ngay phía dưới biểu mô. Ở độ phóng đại cao hơn thì ta có thể thấy lớp biểu mô còn nguyên vẹn. Ở ngay bên dưới thì mật độ của tế bào u cao và các tế bào thì kém biệt hóa xếp song song. Đây là gọi là lớp cambium. Và ngay phía bên dưới này thì là mật độ tế bào thưa hơn. Các tế bào thì kém biệt hóa, hoặc là có thể thấy biệt hóa nguyên bào cơ vân ở các mức độ, và các tế bào này thì giống như là trong típ NOS. Một hình ảnh khác là ta có thể thấy được các nguyên bào cơ vân, vẫn có thể thấy được các sợi bào tương kéo dài, nhưng mà trong những trường hợp này thì ban đầu ta có thể nhầm lẫn với cả một tổn thương polyp lành tính hoặc viêm xơ, nên là rất là phải có sự cẩn thận trong việc chẩn đoán những trường hợp như thế này. Một hình ảnh khác là ở bên dưới vùng dầu tế bào thì ta có thể thấy được gặp được các tế bào không biệt hóa, tròn, thoi, xen lẫn với cả các nguyên bào cơ vân đang biệt hóa. Đây là hình ảnh của các nguyên bào cơ vân biệt hóa với bào tương dạng ưa toan đạm sợi ạ. Biến thể thứ hai là biến thể bất thục sản đa hình thái. Đây là biến thể cần phân biệt với cả sarcophagus đa hình dựa vào tính chất của tế bào, và ta có thể thấy bên cạnh những vùng đa hình thái là vẫn thấy được những vùng sarcophagus phôi điển hình ạ. Các tế bào thì có những vùng tế bào lớn không điển hình, nhân tăng sắc to gấp 3 lần các tế bào xung quanh, hạt nhân thì không rõ, hay gặp nhân chia không điển hình, và các tế bào không điển hình thì có thể đứng thành nhiều ổ hoặc là đứng lan tỏa. Đây là hình ảnh của biến thể bất thục sản với các tế bào lớn, đa hình, nhân tăng sắc và gấp 3 lần các tế bào u bên cạnh. Và các tế bào này thì sắp xếp thành từng đám. Ở vật kính phóng đại to hơn thì ta có thể thấy rõ các tế bào nhân đa hình rõ và nhiều nhân chia. Đây là hình ảnh của nhân chia không điển hình và các tế bào đa hình thái không điển hình ạ. Nhưng bên cạnh đó thì vẫn có thể nhìn thấy được rất là ít sự biệt hóa của nguyên bào cơ vân với bào tương rộng ưa toan. Về mặt hóa mô miễn dịch thì u lên dương tính với nhuộm desmin lên dương tính với bào tương, myogeni lên dương tính với nhân, và thường là dưới 30%. Đây là marker rất là đặc hiệu để chẩn đoán phân biệt sarcophagus loại phôi và loại nang. MyoD1 lên dương tính với nhân, myoglobin lên dương tính với các tế bào biệt hóa rõ. Đây là hình ảnh nhuộm desmin
thì các tế bào U lên dương tính với bào tương. Nhuộm myogenin các tế bào U lên dương tính với nhân và thường là dưới 30%. Về mặt chẩn đoán phân biệt thì do có đặc điểm của các tế bào xanh tròn nhỏ nên U cần phải được chẩn đoán phân biệt với cả các tế bào xanh tròn nhỏ như sarcoma Ewing, U nguyên bào thần kinh, U tế bào tròn nhỏ sinh sơ, có U lympho. Những trường hợp này thì hầu hết có thể sử dụng nhuộm hóa mô miễn dịch để chẩn đoán phân biệt. Các U khác thì sẽ không có sự biệt hóa, không có nhuộm hóa mô sẽ không lên với dấu ấn của cơ vân ạ. Ngoài ra thì có thể chẩn đoán phân biệt với cả U cơ vân lành tính và biến thể đặc sarcoma cơ vân nang. Về chẩn đoán với biến thể đặc của sarcoma cơ vân nang là một chẩn đoán rất quan trọng vì hai loại này có tiên lượng khác nhau và em sẽ trình bày ở phần sau. Về tiên lượng và điều trị thì các yếu tố ảnh hưởng có 3 yếu tố ảnh hưởng chính là típ mô bệnh học, vị trí và giai đoạn. Trong đó tiên lượng tốt hơn ở các biến thể trùng nho, các vị trí nguyên phát ở vùng đầu mặt cổ, tiết niệu, sinh dục, ổ mắt. Tiên lượng xấu hơn thì trong các trường hợp sarcoma cơ vân phôi lan tỏa tế bào kém biệt hóa và U có thể gặp di căn phổi, hạch, gan hoặc não. Thứ hai, em xin đi vào trình bày về sarcoma cơ vân nang. Sarcoma cơ vân thể nang thì là sarcoma tế bào tròn nhỏ có độ ác tính cao, đặc trưng bởi sự phát triển nang hoặc đặc. Biểu hiện biệt hóa cơ vân thì các mức độ khác nhau. Về mặt dịch tễ thì sarcoma này chiếm 20% sarcoma cơ vân, mức độ ác tính thì cao, chủ yếu thì gặp ở trẻ em và người trẻ tuổi từ 2 đến 25 tuổi. Đây cũng là dạng hay gặp nhất của sarcoma cơ vân ở người trẻ. Về mặt di truyền thì di truyền theo các gen như ở trên slide trình bày, 20% thì không có biểu hiện kết hợp gen. Về mặt vị trí lâm sàng thì U gặp 40% ở chi, ở vùng khác như là đầu, mặt, cổ, thân mình và khung chậu thì gặp ít hơn. Các khối thì phát triển nhanh, không đau, có các triệu chứng chèn ép, bít tắc thì tùy thuộc vào vị trí U. U thì thường được phát hiện ở giai đoạn muộn và có thể di căn tủy xương. Về mặt đại thể thì bề mặt cắt qua giống thịt, có nhiều vùng chảy máu sơ hóa, kích thước trung bình từ 2 đến 8 cm. Đây là một số hình ảnh có thể thấy các vùng chảy máu và hoại tử. Về mặt mô bệnh học thì tế bào U tập trung ở quanh các nang, các hốc tạo bởi các vách liên kết xơ. Các tế bào U vùng rìa thì dính chặt với nhau hơn và dính với vách, trông giống như là phế nang của phổi. Còn trung tâm của các nang thì các tế bào sẽ ít kết dính và lỏng lẻo trôi nổi ở trong nang. Các tế bào U thì nhân tròn hoặc bầu dục, kém biệt hóa hơn loại phôi. Nguyên bào cơ vân thì có thể thấy trong 30% các trường hợp, và ngoài ra có thể gặp tế bào khổng lồ nhiều nhân hình vòng hoa. Đây cũng là một trong những đầu mối để chúng ta định hướng chẩn đoán. Nhuộm reticulin thì lên dương tính với vách nang. Đối với biến thể dạng đặc thì các tế bào U giống với cả dạng nang điển hình nhưng mà không thấy hình ảnh của các nang. Các tế bào U thì có thể biến đổi dạng tế bào sáng, các thục sản hoặc là dạng vân. Đầu tiên là đây là hình ảnh của sarcoma cơ vân dạng nang. Ta có thể thấy được là các vách nang, tế bào U chia cắt bởi các vách nang, bởi các vách xơ tạo thành các nang, các ổ. Các tế bào thì vách thì bám vào vách và đứng sát nhau. Còn các tế bào nằm ở trong nang, ở trong các ổ thì liên kết lỏng lẻo với nhau. Và ngoài ra ta vẫn có thể biết được một số sự biệt hóa cơ vân, biệt hóa nguyên bào cơ vân như là bào tương rộng, ưa toan hay làm lệch về một phía. Đây là ở vật ở độ phóng đại cao hơn thì ta có thể nhìn thấy được rõ hơn sự biệt hóa nguyên bào cơ vân ạ. Các tế bào thì khá là đồng đều nhau và ở vách thì liên kết với cả vách trông giống như là phế nang của phổi. Các tế bào ở giữa thì rời rạc, liên kết rời rạc với nhau trôi nổi ở trong nang. Đây là một hình ảnh khác trông rất là giống như các mách phế nang của phổi và các tế bào rất là đồng dạng. Đây là hình ảnh của một tế bào khổng lồ hình vòng hoa nằm bên cạnh của các tế bào đơn dạng, là một gợi ý để chẩn đoán đến sarcoma cơ vân dạng nang. Đây là biến thể đặc của sarcoma cơ vân dạng nang. Thì ở biến thể đặc thì ta sẽ hiếm thấy vách xơ và các tế bào U thì sẽ bị chia cắt bởi các dải xơ mạch mỏng. Các tế bào thì không lỏng lẻo, ít kết dính, mà các tế bào U thì giống như là trong típ NOS bình thường nhưng mà không thấy được vách nang.
nên là cần phải phân biệt chẩn đoán với cả sarcoma cơ vân phôi. Đây là hình ảnh khác. Hình ảnh khác thì vẫn có thể thấy được sự biệt hóa nguyên bào cơ vân với các tế bào tương rộng ưa toan ạ. Ngoài ra thì các tế bào rất là giống như trong sarcoma cơ vân nang tít NOS. Đây là hình ảnh của một tế bào khổng lồ hình vòng hoa đứng xung quanh của các tế bào nhân tròn, bào tương hẹp, và một số tế bào thì vẫn có biệt hóa nguyên bào cơ vân. Đôi khi thì ta cũng có thể gặp được hình ảnh của các tế bào dạng vân với bào tương rộng ưa toan, nhân làm lệch về một phía và hạt nhân rõ. Đây là hình ảnh khác, trông rất là giống tế bào rất là giống dạng nguyên bào mỡ, là do nhân nằm ở giữa, còn bào tương thì chia nhánh dạng nặng nhẹ, và bên trong các không bào này là do glycogen bị rửa trôi tạo nên hình ảnh giống như là các không bào mỡ, các nguyên bào mỡ. Về nhuộm đặc biệt thì U lên dương tính mạnh với myogenin, cũng lên nhân và dương tính mạnh lan tỏa trên 70%. MyoD1 thì dương tính lan tỏa nhưng yếu hơn. Desmin dương tính với bào tương, reticulin lên dương tính với vách nang, và nhuộm PIS thì lên dương tính với bào tương tế bào U. Đây là hình ảnh nhuộm MyoD1 và myogenin lên dương tính nhân rất là mạnh và lan tỏa. Desmin nhuộm dương tính với bào tương. Về chẩn đoán phân biệt thì U cần phải chẩn đoán phân biệt cũng giống như là thể phôi, cần phải chẩn đoán phân biệt với các tế bào xanh tròn nhỏ. Ngoài ra cần phải chẩn đoán phân biệt với sarcoma cơ vân phôi, các ung thư biểu mô kém biệt hóa, sarcoma phần mềm dạng nang thì rất đều có thể sử dụng phá mô miễn dịch trong chẩn đoán. Về mặt tiên lượng thì U không đáp ứng tốt với hóa chất, tỷ lệ sống chỉ dưới 50%. Về di căn thì cao gấp 2 lần so với sarcoma cơ vân phôi cùng vị trí. U thì U mà có PAC7 dương tính thì ít ác tính hơn là U dương tính với PAC3. Giai đoạn cũng ảnh hưởng lớn đến tiên lượng, giống như là trong sarcoma cơ vân phôi, nhưng mà cùng giai đoạn thì sarcoma cơ vân thể nang vẫn có tiên lượng xấu hơn. Về phân biệt quan trọng là phân biệt sarcoma cơ vân nang và sarcoma cơ vân phôi thì do tiên lượng và điều trị khác nhau, thì ta có thể thấy sarcoma cơ vân phôi thì gặp ở tỷ lệ cao hơn 65% các trường hợp. Vị trí thường gặp của sarcoma cơ vân phôi thường gặp ở vùng đầu, cổ, sinh dục và tiết niệu. Sarcoma cơ vân nang thì thường gặp ở chi và thân mình. Về mặt độ tuổi thì sarcoma cơ vân cũng gặp ở độ tuổi trẻ hơn, thường là dưới 10 tuổi. Về tiến triển thì sarcoma cơ vân nang thì hay có di căn hơn, tiên lượng xấu hơn, và myogenin chính là một dấu ấn rất là quan trọng để chẩn đoán phân biệt. Thường thì trong sarcoma cơ vân phôi thì myogenin chỉ lên dương tính nhân dưới 30%, còn trong sarcoma cơ vân nang thì thường lên dương tính trên 70% ạ. Về mặt sarcoma cơ thứ ba là sarcoma cơ vân đa hình. Đây là một loại sarcoma cơ vân có độ ác tính cao, bao gồm các tế bào quái, hình thoi, tròn hoặc là đa diện. Một số tế bào biệt phá cơ vân được xác định dựa vào hormone miễn dịch hoặc kính hiển vi điện tử. Về mặt dịch tễ thì sarcoma cơ vân đa hình là thường gặp ở người lớn trên 50 tuổi, hiếm gặp ở trẻ em, và 70% thì gặp ở nam. Về vị trí và lâm sàng thì là một khối phát triển nhanh, gây đau, thường gặp ở vùng sâu của chi. Về tiên lượng thì tiên lượng xấu 70%, tử vong sau 20 tháng ạ. Về mặt đại thể thì U có kích thước trung bình là 7cm, có thể trên dưới 30cm. Ranh giới U thì khá rõ với nhiều ổ hoại từ chảy máu. Đây là hình ảnh của một sarcoma cơ vân đa hình với các ổ hoại chảy máu. Về mặt vi thể thì các tế bào U hình thoi cho đến nhân quái, tế bào thì lớn hình đa diện, hoặc là tế bào nhân tròn không biệt hóa. Nhân thì thường rất là đa dạng không điển hình, tăng sắc. Một số tế bào U nhiều nhân và tương ưa toan, hiếm có vân ngang. Nhân chia và nhân chia không điển hình thường gặp. Các cấu trúc thì rất là đa dạng, từ dạng bó xoáy, dạng rối cho đến không có cấu trúc rõ ràng, đôi khi thì chỉ thấy hoại tử. Đây là hình ảnh của sarcoma cơ vân đa hình với các tế bào nhân rất là đa hình thái. Đây là hình ảnh của các tế bào hình thoi hoặc các tế bào nhân rất là đa hình, nhưng một số vẫn còn có thể nhận ra được hình ảnh biệt hóa nguyên bào cơ vân với bào tương ưa toan nhân nằm lại từ một phía. Đây là dạng các tế bào hình thoi, nhiều tế bào hình thoi. Ở đây cũng là dạng các tế bào hình thoi,
Nhưng mà đây là dạng các tế bào sáng do bị rửa trôi glycogen ạ. Đây là cấu trúc dạng hình lốc xoáy. Và đây là cấu trúc của dạng biểu mô tế bào tương rộng ưa toan ạ. Có thể thấy đây là sarcophagon đa hình rất là đa dạng về mặt cấu trúc, và nhân của các tế bào thì rất là kiềm tính đa hình ái. Đây cũng là hình ảnh của một sarcophagon đa hình với cấu trúc hình bó rất là nhiều nhân chia. Còn đây là dạng không có cấu trúc. Về hóa mô miễn dịch thì ít nhất phải tìm thấy một số tế bào dương tính với desmin, myogenin hoặc là MyoD1, và MyoD1 thì dương tính yếu hơn các loại sarcophagon khác ạ. Đây là hình ảnh của các sarcophagon đa hình, lên dương tính desmin dương tính với bào tương, còn MyoD1 lên dương tính với nhân ạ. Về mặt chẩn đoán phân biệt thì sarcophagon cần phải chẩn đoán phân biệt với sarcophagon phôi và sarcophagon nang có thành phần không điển hình bằng cách là tìm ra các thành phần sarcophagon dạng nang và dạng phôi. Ngoài ra thì còn phân biệt với các sarcom đa hình. Đây là một chẩn đoán loại trừ và có thể kết hợp sử dụng hóa mô miễn dịch khi không thấy sự biệt hóa cơ vân. Ngoài ra còn phần chẩn đoán phân biệt với sarcom mỡ không biệt hóa. Ta có thể tìm các vùng sarcom mỡ biệt hóa cao hoặc là nhuộm MDM2 lên dương tính ạ. Về mặt tiên lượng thì đây là một loại sarcophagon có tiên lượng xấu, di căn phổi hay gặp nhất. Cuối cùng là sarcophagon tế bào hình thoi hoặc là sơ hóa. Thì đây là thể hiếm gặp, thường gặp ở người lớn từ 18 đến 56 tuổi. Vị trí thì thể sơ hóa hay gặp ở vùng chi, vùng đầu cổ như là ổ mắt, họng hàm. Còn thể tế bào hình thoi thì hay gặp ở cạnh tinh hoàn và vùng đầu mặt cổ. Trẻ em thì thể này thường gặp ở chi. Thể này chiếm 5 đến 10% của sarcophagon, và tỷ lệ nam thì lớn hơn nữ. Tỷ lệ tái phát và di căn ở người lớn là 40 đến 50%, tiên lượng thì xấu hơn đối với các u ở vùng đầu cổ. Về mặt vi thể thì đối với sarcophagon tế bào hình thoi thì trên 50% tế bào u sẽ có dạng hình thoi sắp xếp thành bó, dạng lốc xoáy gợi hình ảnh sarcophagon. Các tế bào hình thoi thì có bào tương dạng sợi ưa axit, nhân hình thuốc lá đầu hoặc là hình tù. Tiên lượng thì tốt ạ. Cần phải chẩn đoán phân biệt với u sơ cơ, bệnh u sợi ở trẻ em, sarcophagon, u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính ạ. Trong các trường hợp này thì đối với cả u sơ cơ và bệnh u sợi ở trẻ em thì ta có thể phân biệt là đối với cả sarcophagon tế bào hình thoi thì sẽ nhìn thấy được các vùng tế bào ác tính. Và với sarcophagon và u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính thì có thể sử dụng dấu ấn hóa mô miễn dịch để chẩn đoán phân biệt ạ. Đối với cả sarcophagon tế bào hình thoi thì sẽ lên với các marker của cơ vân như là myogenin hoặc desmin. Đây là hình ảnh của sarcophagon tế bào hình thoi. Ta có thể thấy là các tế bào hình thoi với bào tương kéo dài dạng sợi ưa toan ạ. Trông rất là giống với cả một sarcophagon, thế nên là cần phải chẩn đoán phân biệt dựa vào hóa mô miễn dịch. Về mặt về sarcophagon thể sơ hóa thì tế bào u sẽ sắp xếp tạo thành thùy ổ hoặc các ổ nhỏ dạng nang, dạng giảm mạch hoặc thành hàng đơn trong một chất nền hyalin hóa dày đặc, ưa toan hoặc là nghiền giống như là chất dạng xương hoặc sụn. Tỷ lệ nhân chia thì rất là cao, thường là trên 20 nhân chia trên 20 vi trường độ phóng đại lớn. Nguyên bào cơ vân thì có thể giải rác, có nhân lệch tâm bào tương rộng ưa toan nhưng mà hiếm gặp. Đây là hình ảnh của một sarcophagon thể sơ hóa. Các tế bào u thì sắp xếp thành các đám ổ, các vi nang trên nền một mô đệm hyalin hóa ưa toan rất là giống dạng xương. Đây là một hình ảnh khác, các tế bào u cũng đứng thành ổ, thành đám trên nền hyalin hóa dạng giống như là dạng sụn. Ngoài ra một số tế bào thì vẫn có thể nhận thấy được sự biệt hóa cơ vân với bào tương rộng ưa toan. Khi nhuộm thì desmin và myogenin sẽ lên dương tính với một số tế bào, thường là lên dương tính yếu. Về mặt hóa mô miễn dịch, MyoD1 lên dương tính mạnh và lan tỏa, pimentin thì lên dương tính lan tỏa, desmin thì lên dương tính dạng chấm.
myogenin và actin thì lên dương tính dạng ủng hộ yếu. Một số thì có thể dương tính với CD99, SMA và CD56. Âm tính với cả F100, CK, CD34 và CD31. Dựa vào hormone miễn dịch thì có thể phân biệt được u với cả các sắc cung xương sụn, sắc cung sợi dạng biểu mô sơ hóa và sắc cung mạch. Đây là một số hình ảnh của nhuộm hormone miễn dịch với cả desmin, myogenin, SMA và MyoD1. Trong đó MyoD1 thì lên dương tính mạnh hơn các marker khác. Đây là tài liệu tham khảo. Em xin cảm ơn thầy cô và anh chị, các bạn đã lắng nghe. Em xin phép được nhận sự góp ý từ thầy cô, anh chị và các bạn. Cảm ơn bác sĩ Phương đã cho chúng ta một cái báo cáo rất là chi tiết về sắc cung cơ vân. Trước khi mà chúng ta cùng nhau để chia sẻ và trao đổi về cái bài báo cáo hôm nay thì tôi có một vài cái nhận xét thế này. Trước tiên ấy thì có lẽ cái điều mà lần nào tôi cũng nói với các em về trong cách trình bày ấy, thì các em nên có một cái mục tiêu để trình bày, để sau đó nên có kết luận. Đấy là tôi hỏi là tất cả các bài của các em thì cứ báo cáo nội dung, nó nói hết rồi, đặt vấn đề mà nó trình bày trong phần 2 thôi. Hai nữa là ở trong cái bài của Phương thì alo, hình như hơi bị ồn em nhỉ? Trong cái bài của Phương thì theo tôi thì về mặt trình bày ấy, thì em nên có một cái giới thiệu đầu tiên về phân loại, nên có một giới thiệu đầu tiên về phân loại sắc cung cơ vân. Thì em chỉ nói miệng mà chưa có cái hình ảnh, cái slide để phân loại rõ ràng, chúng ta hình dung về sắc cung cơ vân có những type nào thì nó rõ hẳn hơn các bạn nhìn, có các biến thể nào. Và thứ ba là nhiều cái ảnh của em đã thấy nó không đẹp, không rõ, không minh họa thực sự. Đấy có phải là sắc cung cơ vân không? Đặc biệt là cái ảnh của em về nguyên bào, giống nguyên bào mỡ, và đấy là bảo ở đấy không phải là nguyên bào mỡ mà đấy là sắc cung cơ vân mà có glycogen, thì cái đấy cũng không chứng minh được là cái điều nói là đúng hay không. Rất nhiều cái ảnh của em thấy nó không được thuyết phục. Đấy, và một số cái từ mà em dùng trong lúc báo cáo thì nó sẽ được chính xác. Chẳng hạn em nói tất cả những sắc cung cơ vân ít chùm nho thì em bảo phát triển dưới niêm mạc. Không biết là dưới niêm mạc như thế nào, tức là nó ở niêm mạc bình thường, dưới niêm mạc thì nó phát triển. Đấy là do tôi nghĩ là em nói nó bị nhầm lẫn về từ ngữ thôi, đúng không ạ? Tức là u phát triển ở dưới đất biểu mô. Vâng ạ, niêm mạc. U phát triển dưới đất biểu mô. Em cứ dùng là dưới niêm mạc, không hình dung là em nói cái gì. Đấy. Thì có một số trong cái trình bày ấy, thì đấy là một số cái góp ý của tôi cho trình bày của em. Dạ vâng. Còn trước khi các bạn cùng hỏi thì tôi có một vài câu hỏi như thế này. Thứ nhất là em đã báo cáo về sắc cung cơ vân rồi, thì trong chẩn đoán sắc cung cơ vân thì em dựa vào tiêu chuẩn nào? Dựa tiêu chuẩn nào để chẩn đoán đây sắc cung cơ vân? Đấy. Và thứ hai là những đặc điểm nào về những đặc điểm nào để chứng tỏ một cái tế bào đấy là nguyên bào cơ vân? Đấy. Và việc tiên lượng của sắc cung cơ vân này thì như thế nào? Đấy là một vài cái câu hỏi của tôi cho em, cũng như là cho cả cái buổi học hôm nay. Đấy, thì có thể là các bạn cùng trả lời, hoặc là báo cáo viên để trả lời. Đấy, thì trước khi mà đấy là câu hỏi tôi thì các em cứ ghi vào đã. Đấy, tí chúng ta có thể cùng chia sẻ, cùng trả lời. Đấy, còn bây giờ mời các bạn khác có ý kiến thì chúng ta sẽ cùng nhau đóng góp và cùng nhau chia sẻ về sắc cung cơ vân, chia sẻ những việc về những chẩn đoán, những kinh nghiệm trong chẩn đoán, những ý kiến mà chúng ta cần để học hỏi và tham khảo. Xin mời các em. Alo, Phương Anh ơi, cho em thưa cô, em là Linh nội chủ 43. Thì em xin phép hỏi bạn em Phương Anh một số câu hỏi ạ. Thì thứ nhất là trong cái sarcoma
cơ vân thể trùng nho ấy thì nó có tiên rất là tốt hơn so với cái sarcoma cơ vân thể phôi thông thường. Thì có tiêu chuẩn nào để chẩn đoán không, hay là chỉ có là ở dưới niêm mạc thì mình đã chẩn đoán cái ấy rồi? Cái thứ hai là em cũng biết là ngoài cái sarcoma cơ vân thì có những cái u nào khác nó có biến hóa sarcoma cơ vân hay không, có biến hóa cái hình thái của cơ vân hoặc sarcoma cơ vân hay không? Vâng. Câu hỏi này nếu mà Phương trả lời được luôn thì trả lời luôn cho Linh lên. Dạ vâng ạ. Thì em xin phép được trả lời từ câu hỏi của cô ạ. Đầu tiên là để chẩn đoán sarcoma cơ vân ạ. Thì để chẩn đoán sarcoma cơ vân thì chúng ta phải dựa vào sự biệt hóa cơ vân. Thường thì trên HE thì sự biệt hóa này có thể là từ ít biệt hóa, đang biệt hóa, ít biệt hóa, đang biệt hóa hoặc là biệt hóa rõ ràng. Đối với các tế bào nguyên thủy thì rất là khó để phân biệt. Đối với các tế bào thành thục hơn thì sẽ có dạng bào tương rộng, ưa toan. Nhưng mà quan trọng nhất là có thể để xác định được là phải tìm được các tế bào bộc lộ hóa mô miễn dịch với các marker của cơ vân như là desmin và myogenin hoặc là DOD1 ạ. Đấy là điều quan trọng để chẩn đoán ạ. Rồi em cứ nói đi. Tiếp theo là về nguyên bào cơ vân ạ. Để xác định được nguyên bào cơ vân thì cũng như em vừa nói là cũng như em trình bày là mức độ biệt hóa thành kiểu hình cơ vân thì rất là đa dạng. Các tế bào thì có thể là như hình giải duy băng với hình quai với nhân ở giữa và bào tương phát triển ở hai phía. Cũng có thể là hình ảnh của nòng nọc với nhân phát triển ở một phía, còn đuôi bào tương thì kéo dài ở phía sau. Cũng có thể là các tế bào mạng nhện với các hốc chứa glycogen và ngăn cách với nhau bởi sợi rất mảnh của bào tương. Trông thì nhiều tế bào có thể rất là giống với cả các cái nguyên bào mỡ ạ, và cần phải nhuộm máu mô miễn dịch để khẳng định. Ngoài ra thì cũng sẽ có những tế bào mà biệt hóa rất là rõ và sẽ có dạng bào tương ưa toan với nhân nằm lệch về một phía. Các tế bào này thì do sự biệt hóa khác nhau nên là đôi khi tỷ lệ biệt hóa cũng rất là khác nhau. Có thể là có u thì sẽ rất là rõ ràng các tế bào biệt hóa nguyên bào cơ vân thành biệt hóa thành thục ạ. Nhưng cũng có thể là các tế bào hầu hết là các tế bào chưa trưởng thành, nên là đôi khi vẫn phải sử dụng hormone miễn dịch để xác định ạ. Về mặt tiên lượng thì theo như là tổ chức sarcoma cơ vân quốc tế phân loại thì tiên lượng tốt thì thường là gặp ở các loại sarcoma cơ vân dạng trùng nho và sarcoma cơ vân tế bào hình thoi ạ. Tiên lượng trung bình thì là ở nhóm sarcoma cơ vân phôi ạ, và tiên lượng xấu thì là ở nhóm sarcoma cơ vân nang ạ. Ngoài ra thì các nhóm sarcoma cơ vân hiếm gặp hơn như là sarcoma cơ vân đa hình hoặc là sarcoma cơ vân thể sơ hóa thì cũng có tiên lượng xấu hơn ạ. Và tùy trong mỗi loại sarcoma cơ vân thì cũng sẽ có các yếu tố để tiên lượng khác nhau ạ. Ví dụ như là đối với cả sarcoma cơ vân phôi thì các yếu tố tiên lượng sẽ gồm có thứ tiếp, mô bệnh học, vị trí và là giai đoạn của u như em trình bày trong bài. Còn về câu hỏi của chị Linh ạ, thì sarcoma cơ vân biến thể trùng nho thì đầu tiên là như em đã trình bày là vị trí hay gặp và đại thể thì hay gặp là ở phía dưới, phát triển dưới biểu mô và phát triển dạng polyp lồi vào trong các khoang, các hốc tự nhiên ạ. Và đây cũng là HE thì cũng rất là đặc trưng và điển hình của sarcoma cơ vân biến thể trùng nho. Đó là hình ảnh u phát triển dạng polyp ở phía dưới biểu mô, và ở ngay lớp dưới biểu mô thì sẽ có một lớp gọi là lớp cambium ạ. Ở lớp này thì tập trung các tế bào ít biệt hóa và sắp xếp song song dày đặc tạo thành lớp cambium. Còn phía bên dưới thì các tế bào u mật độ thưa hơn và mang đặc điểm của sarcoma cơ vân phôi type NOS ạ. Ngoài ra thì câu hỏi thứ hai của chị Linh là có u nào có biệt hóa sarcoma cơ vân nữa không? Thì theo như em được biết thì
có một số u có thể có các vùng biệt hóa dạng sắc cung cơ vân như là teratom ở tinh hoàn của trẻ em ạ, hoặc là ở sắc cung mỡ mất biệt hóa, hoặc là cũng có thể gặp ở u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính ạ. Thì em tìm hiểu thì hy vọng cô và anh chị có thể bổ sung thêm ạ. Rồi, cảm ơn em. Các bạn nghe bạn Phương Anh trả lời như thế thì chúng ta có ý kiến gì không? Đầu tiên là Linh. Vâng, em thưa cô thì em cảm ơn câu trả lời của em Phương Anh. Thì em cũng thì đa số em trả lời đúng rồi, nhưng mà theo cái kiến thức mà em tìm hiểu ấy, thì cái sarcoma cơ vân thể trùng nho thì nó bắt buộc nó phải có cái lớp mà canvium ấy ạ. Còn nếu mà nó cũng ở niêm mạc cũng hình thái ấy nhưng mà không có cái lớp ấy thì người ta xem nó là sarcoma cơ vân thể phôi kinh điển đấy ạ. Còn cái điện hóa cơ vân thì em nói khá đầy đủ rồi. Ngoài ra em chỉ bổ sung cái u viêm ở thận thì nó cũng có điện hóa của cơ vân đấy ạ. Em xin hết ạ. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Mời các bạn khác ạ. Mời các bạn khác xem cái phần mà bạn Phương Anh nói cũng như bạn Phương Anh trả lời thì chúng ta thống nhất thế không? Đồng ý chưa? Có bổ sung gì không? Thầy hỏi Phương Anh một câu là cái phân biệt giữa sarcom cơ vân và sarcom cơ trơn. Dạ vâng ạ, em thưa thầy là về sarcom cơ vân thì có biến thể có loại sarcom cơ vân tế bào hình thoi ạ, là đôi khi trên HE thì rất là giống với cả sarcom cơ trơn ạ, nên là chủ yếu phân biệt hai loại này là có thể phải dựa vào hóa mô miễn dịch ạ. Thì sarcom cơ vân thì sẽ lên với cả các dấu ấn marker của cơ vân như là myogenin, desmin hoặc là neonevan ạ. Như vậy là theo như Phương Anh thì tất cả những trường hợp nào cũng phải có miễn dịch. Hóa miễn dịch nghĩa là cứu cánh để chẩn đoán được cái sarcom cơ vân này, và nếu không có nó thì chịu luôn, đúng không? Từ nãy giờ tất cả câu hỏi thì em luôn nói đến hóa miễn dịch, và bất cứ phân biệt nào cũng là hóa miễn dịch. Vậy thì hóa miễn dịch mới là cái bánh duy nhất trong việc chẩn đoán sarcom cơ vân, đúng không ạ? Ngoài ra thì trên HE thì mình cũng có thể cố gắng đi tìm sự biệt hóa cơ vân ạ, tìm các hình ảnh của nguyên bào cơ vân. Vì thường thì chẩn đoán trường hợp này thì thường sẽ là trên 50% u là có hình ảnh tế bào hình thoi. Ngoài ra thì cũng có thể có sự phát triển của các dạng khác, và cũng có thể gặp được sự biệt hóa nguyên bào cơ vân với các tế bào tương rộng ưa toan nhân lệch về một phía. Ngoài ra thì các cái tế bào hình thoi của sarcom cơ vân tế bào hình thoi thì thường thì bào tương của nó cũng sẽ có hình dạng sợi ưa toan, và nhân thì cũng là lệch về một phía. Nhưng mà em thấy là đôi khi các cái hình ảnh này nó sẽ không được điển hình ạ. Và ngoài ra thì mình cũng có thể dựa vào dịch tễ ạ. Vì sarcom cơ vân thì vẫn chủ yếu là gặp ở trẻ em và người trẻ tuổi ạ. Vậy nên là đối với đứng trước một trường hợp mà có sarcom tế bào hình thoi thì mình vẫn nên nghiệm hóa mô miễn dịch và có marker của cơ vân để chẩn đoán ạ, chẩn đoán phân biệt ạ. Dạ vâng. Em xin phép thầy cô bổ sung giúp em ạ. Dạ, mời thầy Tờ ạ. Nhìn chung thì em trả lời cũng khá tốt rồi đấy. Thì chúng ta biết là để phân biệt đấy thì rõ ràng là qua cái bài trình bày của em ấy, thì chúng ta phải dựa vào rất nhiều yếu tố, đúng không? Tất cả những cái về mặt đặc điểm về mặt bệnh học ấy, nghĩa là vị trí u này, tuổi này, những cái loại nào hay gặp ở từng cơ quan, từng cái vị trí một thì các em cũng phải lưu ý, đúng không?
Sau đó từ những cái đặc điểm về bệnh học rồi chúng ta sẽ xem xét về mặt hình thái học. Đó. Hình thái học của từng một cái loại một. Đấy thì cũng giống như em đã trình bày cũng khá đầy đủ những cái đặc điểm mô hình học cho từng một loại một, nó có những đặc điểm riêng của nó và những cái đặc điểm chung. Đấy, thế thì và cái cuối cùng là rõ ràng là trong những việc khó thì chúng ta phải sử dụng hóa mô miễn dịch. Đấy, thế thì cần phải lưu ý các em là chúng ta phải đối với chẩn đoán những cái loại này thì chúng ta phải biết tổng hợp kiến thức, một cái kiến thức rất là tổng quát như là cái bài trình bày của em đấy, từ về những cái đặc điểm về tuổi tác này, vị trí u này, đặc điểm hình thái, và cuối cùng thì chúng ta rõ ràng là cái hóa mô miễn dịch đối với mô mềm này rất là quan trọng, chúng ta phải phân biệt. Đấy, thế thì chúng ta phải biết, phải hết sức là tổng hợp kiến thức thì chúng ta mới có thể chẩn đoán được một cái sarcom để phân biệt giữa loại này với hai loại khác. Thì cũng lưu ý lại với các em thế, để qua một cái câu hỏi đấy thì tôi tổng hợp lại thì chúng ta cần phải có những cái tiêu chí như vậy thì chúng ta mới đưa ra một cái chẩn đoán chính xác. Còn trong một số trường hợp thì rõ ràng là đôi khi những cái thể mà nó kém biệt hóa, không biệt hóa thành những sợi cơ vân hoặc là những nguyên màu cơ vân ấy, thì đôi khi cũng rất là khó khăn, ngay cả những cái nhà giải phẫu bệnh có kinh nghiệm như chúng tôi thì đôi khi cũng rất khó khăn trong cái việc phân biệt, ví dụ như là Ewing hay là nói chung trong cái nhóm tế bào tròn nhỏ này, thì trong đó có sarcom cơ vân thì đôi khi chúng ta sẽ rất khó khăn trong chẩn đoán. Xin mời cô Hạnh tiếp. Xin cảm ơn thầy Tờ. Xin mời các em khác ạ. Xin mời các em khác phát biểu ạ. Dạ, em chào thầy cô các bạn, em là Trung, lớp chú 43. Em chỉ xin hỏi em Phương Anh một câu. Thì sarcom cơ vân thì ở trẻ em cũng có hay gặp một cái bệnh lý nữa là u nguyên bào phổi màng phổi. Thì hình thái với cái hóa mô miễn dịch cũng khá giống, thì bạn là phân biệt kiểu gì? Vâng, em xin hết ạ. Mời các bạn khác, trong khi chờ Phương Anh trả lời thì mời các bạn khác. Em thưa cô là trong bài của bạn Phương Anh thì em xin góp ý là theo cái phân loại mới nhất thì cái nhóm sarcom cơ vân tế bào thoi và nhóm tế bào sơ hóa sclerosing thì do cái bản chất đột biến gen khá là giống nhau, đặc biệt là cái gen MYOD1, thế nên là đã được gộp vào chung thành một nhóm. Còn nếu mà em mô tả, em trình bày theo kiểu yếu tố tiên lượng thì tách riêng ra thì cũng được. Với cả em muốn hỏi Phương Anh một câu, đó là có cái đặc điểm nào trên HE mà mình có thể giúp phân biệt được thứ nhất là giữa nguyên bào cơ vân với các cái tế bào cơ vân lành tính mà bị vùi ở trong mô u khi mà trường hợp mô u phát triển xâm lấn vào cơ vân hay không? Và thứ hai là khi nãy em có trình chiếu cái hình ảnh tế bào hình chân nhện thì trông rất giống với các nguyên bào mỡ, thì dựa trên chính cái hình đấy thì mình có thể là giúp phân biệt được giữa cái hình ảnh của nguyên bào cơ vân với cả nguyên bào mỡ hay không? Em xin hết ạ. Em cảm ơn anh chị ạ. Các bạn trả lời không hay là mời các bạn khác trả lời tiếp, xong tí trả lời thầy. Em thưa cô là đầu tiên là câu hỏi của anh Trung là về phân biệt u nguyên bào phổi và một cái sarcom cơ vân di căn lên phổi ạ. Thì thật sự thì trên HE thì hai cái này cũng rất là giống nhau ấy, trên HE ấy. Và bộc lộ hóa mô miễn dịch thì cũng tương đối giống nhau ạ. Nên là em cũng chưa có được câu trả lời cho câu này, thì em hy vọng anh Trung có thể bổ sung giúp em ạ. Còn đối với cả câu hỏi của chị Yến ạ, thì để phân biệt một cái nguyên bào cơ vân và một cái tế bào cơ vân lành tính thì trước tiên là khi mà nhìn vào một cái mô mô u thì ta sẽ thấy là các cái nguyên bào cơ vân nó sẽ biệt hóa không đồng đều với nhau, mà nó có thể biệt hóa ở các mức độ khác nhau, và thường thì tỷ lệ nhân trên bào tương của nó cũng sẽ cao hơn so với cả tế bào cơ vân lành tính.
Và các nguyên bào cơ vân này biệt hóa ở mức độ khác nhau nên là hình thái của nó cũng sẽ khác nhau, và ta có thể dựa vào sự đa dạng của các tế bào nguyên bào cơ vân biệt hóa này để phân biệt với cả các tế bào cơ vân lành tính bình thường. Ngoài ra thì với hình ảnh của tế bào chân nhện là giống như là nguyên bào mỡ, thì cái này trên nát bình thường thì rất là dễ nhầm lẫn và cũng khó phân biệt nên là như hình ảnh của cô có nhắc đến vừa nãy thì hình ảnh đấy lẽ ra là cần phải có mô miễn dịch để đối chiếu lại để chắc chắn là đấy là tế bào, đấy là nguyên bào cơ vân. Thì thực ra thì cái nguyên bào mỡ thì có đặc trưng của nguyên bào mỡ. Nguyên bào mỡ thì nó có những hốc mỡ, và cái hốc mỡ thì nó nếu các anh nhìn hốc mỡ thường anh luộc PS thì nó sẽ không lên rồi, đúng không ạ? Thứ hai là cái hốc mỡ nó rất tròn, rất là cong, và cái hốc mỡ này hay đẩy cái nhân nó lõm vào. Còn thường những cái hốc glycogen và những hốc hóa ở trong bào tương thì cái nhân nó vẫn tròn. Còn nhân của những cái hốc mà của cái hốc bị nguyên bào mỡ đẩy thì cái làm nó bị ép cái nhân nó thành cái góc của những cái nhân. Đấy, thông thường những cái về mặt hình thái thì người ta thông thường cái hốc mỡ nó rất là tròn, nó rõ và nó đẩy lõm nhân. Nó khác với những cái hốc ở trong những cái đại thực bào hoặc hốc của glycogen. Em cảm ơn cô. Thứ hai, những nguyên bào mỡ mà như thế thì nó sẽ dương tính với F100. Nếu mà biệt hóa mỡ rõ thì nó dương tính F100 một cách rõ ràng. Đấy là cái nguyên bào mỡ. Còn gì nhỉ? Còn câu hỏi gì nguyên bào phổi của bạn Trung? Trung thấy như thế có bổ sung gì không ạ? Dạ, thực ra thì u nguyên bào phổi màng phổi thì nó cũng là một cái u hay gặp ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ, nhưng mà cái vị trí đặc trưng của nó là ở trong nhu mô phổi. Thì mình có thể dựa vào trên lâm sàng của bệnh nhân chẩn đoán hình ảnh thì cái khối đấy nó ở thành ngực, ở cơ hoành, hay là ở trung thất, hay là trong nhu mô phổi. Nếu trong nhu mô phổi thì khả năng thì gần như chắc chắn nó sẽ là nguyên bào phổi màng phổi, bởi vì cái xác cung cơ vân nguyên phát ở đấy thì rất là hiếm. Còn nếu muốn hơn nữa thì mình có thể làm gen thì u nguyên bào phổi màng phổi thì có cái gen đặc hiệu là DCIS1 hay sao, nó khác với cả xác cung cơ vân. Thực ra thì về mô bệnh học các thứ thì nó khá là giống nhau. Và ngoài ra trên mô bệnh học có một số các cái tip của u nguyên bào phổi màng phổi thì nó có các cái ổ biệt hóa sụn, cái ổ sụn, các cái sụn non, rồi các cái tế bào hình thoi có thể trên bệnh phẩm mổ thì mình có thể dễ dàng phân biệt được. Còn nhưng mà sinh thiết thì nó cũng đôi khi hơi khó khăn. Vậy thôi, em xin hết ạ. Còn nếu chúng ta chẩn đoán trên đại thể thì chúng ta dựa vào nhiều thành phần. Thì trên nguyên bào phổi thường hay có những thành phần immature, đúng không? Đấy, một thành phần đa dạng của cái nguyên bào. Còn ở trên cái nguyên bào cơ vân thì u sắc cơ vân thì là ít những cái thành phần đấy. Nhưng mà trên sinh thiết đúng là khó thật. Sinh thiết khó thật thì chúng ta kết hợp với lâm sàng để chúng ta có thể xem. Còn câu hỏi gì nữa không ạ? Cô có một câu hỏi cho Phương Anh nhé. Có cái hình thái cái sắc ôm cơ vân nang ấy với cả cái sắc ôm mô mềm nang ấy, thì hai cái đấy nhiều khi hình ảnh khá giống nhau, thì em có biết có dấu ấn hóa mô miễn dịch nào mà dùng để phân biệt giữa hai cái loại sắc ôm đấy không, và cái hình ảnh bộc lộ của nó có gì đặc biệt giữa hai loại này cho cùng một dấu ấn đấy không? Cảm ơn em. Vâng, em cảm ơn câu hỏi của cô ạ. Em thưa cô thì là trên HE thì cần phải chẩn đoán một cái sắc cung cơ vân nang với cả một cái sắc cung phần mềm răng nang, và thường thì sắc cung cơ vân sắc cung phần mềm răng nang thì đôi khi cũng có thể có dương tính với desmin hoặc là MIOD1 ạ. Nhưng mà chúng ta có thể sử dụng lượng PAS thì PAS thì sẽ lên dương tính với cả các cái thể vùi ở trong bào tương của sắc cung phần mềm răng nang. Và ngoài ra thì sắc cung cơ vân nang thì ta cũng có thể gặp một các cái tế bào khổng lồ hình vóng hoa nằm giữa các cái tế bào
đơn dạng ở xung quanh ạ. Thì đây cũng là một cái đầu mối để chúng ta nghĩ đến một cái sắc phong cơ vân nang ạ. Và đó là một số ý kiến của em ạ, thì em hy vọng cô hãy bổ sung cho em ạ, đầy đủ hơn ạ. Các bạn khác có ai có ý kiến không? Không có ai có ý kiến thì cô trả lời luôn nhé. Chúng ta sẽ dùng cái dấu ấn MIOD1 là một cái dấu ấn mà các bạn hầu hết đều dùng từ trong chẩn đoán sắc cung cơ vân. Tuy nhiên trong sắc cung cơ vân thì MIOD1 sẽ lên với nhân, còn trong sắc cung mô mền dạng nang thì nó sẽ lên với bào tương thôi. Đấy là sự khác biệt giữa hai cái loại này nhé. Dạ vâng, em cảm ơn cô ạ. Về cái phần phân biệt này ấy, thì đúng là cái sắc cung phần mềm dạng nang thì nhiều khi nó có cái bào tương hồng hồng và cái thành phần tổn thương cấu trúc là hốc, thì đôi khi là mình nghĩ là chẩn đoán giống nhau, nhưng thực tế thì cũng không hẳn là như thế. Đấy. Thực tế thì những cái sắc cung phần mềm hốc hay nang thì nó hay có cái bào tương nó rộng, bào tương rộng, và cái cấu trúc hốc nó nhỏ lắm, nó nhỏ. Đấy, nó thành ổ rất là nhỏ, và cái tế bào nó lớn, còn tương rộng, và cái sự bất thường về nhân thường nó không rõ lắm. Trong khi về mặt hình thái của một cái sắc cung cơ vân hốc thì nó một cái cấu trúc nó hốc rõ, và cái hốc nó thường nó to, và điển hình ý, thì người ta nói hốc của phế nang. Đấy, và cái tế bào u thông thường tế bào u là nguyên thủy và nó tròn và nó đơn giản, bào tương nó hẹp. Đấy. Và chỉ một số tế bào thì có biệt hóa nguyên bào cơ vân thì nó sẽ có những cái bào tương rộng. Đấy, và cái bào tương của nó thông thường là đặc và ưa axit và đặc, và có thể dạng chính hóa, và thường nó nằm lệch tâm, và nó khác với những cái bào tương nó dạng hạt rộng ở trong cái sắc cung phần mềm thể hốc mà chúng ta thường hay mà vẽ thì lên những cái thể mà nó tinh thể ở trong bào tương ấy, thì nó thông thường đấy, tức là điển hình thì nó không giống đâu. Chỉ trong trường hợp mà cái sắc cung phần mềm hốc mà nó kém biệt hóa thì có thể chúng ta phải nghĩ đến cái việc phân biệt. cái nhìn chung với mặt hình thái điển hình thì hai cái nhân tế bào và kích thước tế bào thông thường thì tôi thấy nó khác nhau, điển hình nó khác nhau. Thứ hai nữa là trong cái chẩn đoán của sắc cung cơ vân ấy thì chúng ta thường hay nhuộm với dấu ấn của myogenin, MIOD1 như cô Luận nói rồi. Ngoài ra trong cái trong một bề hốc thì người ta thấy thường dương tính với cả cái TFE3 cũng thường dương tính rất mạnh ở trong cái nhân của các cái sắc cung phần mềm hốc. Đấy, thì nó cũng có cái dấu ấn nó cũng khác biệt một chút. Thì đấy tôi bổ sung thêm cái phần mà trong cái chẩn đoán phân biệt một chút. Em cảm ơn cô ạ. Xin mời các bạn khác ạ. Em khác có chia sẻ thì không? Có cái gì mà mình không gặp vấn đề về khó khăn trong việc chẩn đoán gì chúng ta cần phải chia sẻ không? Chúng ta cần phải hỏi không?
Tùng Yến có ý kiến gì nữa không? Em thưa cô là ở trong cái phân biệt nguyên bào cơ vân với cả một số sợi cơ vân vùi vào bên trong ấy, em có thêm một ý kiến là đối với các cái cross-strait, cái sợi vân ngang ấy, thì đối các cái sợi vân ngang ở trong cái nguyên bào cơ vân của u thì thường là nó không phải là vân ngang lan tỏa hết toàn bộ bào tương giống như là các cái tế bào cơ vân bị vùi vào bên trong, mà thường thì nó chỉ ở một phần của bào tương, thường nằm ở phía ngoại vi hơn, nó kiểu nhiệt hóa và phân bố không đều. Còn cái nguyên bào mỡ thì ngoài cái thì đặc điểm nguyên bào mỡ thì cô đã nói rồi ạ. Còn cái nguyên bào cơ vân khi nãy em Vân Anh chỉ thì có cái hình tế bào chân nhện ấy, thì ngoài cái vị trí nhân của cái tế bào chân nhện với nhân nằm ở chính giữa, thì các cái không bào chứa glycogen mà đã bị khử mất glycogen trong quá trình xử lý mô thì nó cũng lớn, kích thước không đều và rất là góc cạnh, và sẽ có những cái sợi ưa toan kiểu như là các cái vật liệu sợi fibrin còn sót lại, nó vây quanh cái nhân nằm ở chính giữa và nó kéo từ cái vị trí xung quanh nhân ra đến rìa ngoài của bào tương. Thì nếu mà em Vân Anh bật lại cái hình đấy thì nó sẽ rõ hơn. Em xin hết ạ. Lại nói về thôi tí nữa nói tiếp. Còn một câu hỏi nữa trong cái bài này thì nói về có cái sắc cô cơ vân là một cái sắc cô mà hình thái rất đa dạng, trong đó có sắc cô cơ vân đa hình. Và sắc cô vân đa hình thì hay gặp ở người già. Đấy, vậy thì chẩn đoán sắc cô cơ vân đa hình thì em Phương Anh thì phải phân biệt với những cái loại tổn thương nào? Khi chẩn đoán sắc cô vân đa hình thì em phải phân biệt với những tổn thương nào? Dạ vâng ạ. Em thưa cô là khi chẩn đoán sắc cung cơ vân đa hình thì cần phải chẩn đoán phân biệt đầu tiên là với sắc cung cơ vân phôi và sắc cung cơ vân nang có thành phần không điển hình ạ. Bằng cách là tìm ra được các thành phần sắc cung cơ vân dạng nang và dạng phôi điển hình trong u ạ. Ngoài ra thì còn phải chẩn đoán với cả các sắc cung đa hình ạ. Thì đây là chẩn đoán loại trừ ạ, và cần phải tìm sự biệt hóa cơ vân để chẩn đoán loại trừ với cả các sắc cung đa hình. Ngoài ra thì còn phải chẩn đoán phân biệt với sắc cung mỡ không biệt hóa bằng cách là tìm ra được các vùng u. Đối với sắc cung mỡ không biệt hóa thì sẽ cố gắng tìm ra được các vùng sắc cung mỡ biệt hóa cao, và ngoài ra thì kết hợp với cả nhuộm hóa mô miễn dịch với DM2 và CDK4 ạ. Gì đâu? Mà các em khác, nếu chẩn đoán sắc cung cơ vân chỉ luôn phân biệt với các tiếp sắc cung cơ vân thôi, đúng không? Và các tiếp sắc cung mô mềm thôi, đúng không? Thì có phân biệt cái gì nữa không? Vậy xung quanh nó vẫn loanh quanh ở trong cái soft tissue và rhabdomyosarcoma thôi, không phải phân biệt cái gì cả, đúng không ạ? Em thưa cô là phân biệt mình cái hình thái đa hình thôi ạ. Thế tức là nếu ở trong cái tip rhabdomyosarcoma pleomorphic thì khi chẩn đoán những cái sắc tố đấy thì cần phân biệt với những cái u nào? Vâng, thưa cô là phân biệt với tất cả các cái u mô mềm mà đều có sự xuất hiện của hình thái đa hình. Thì như em Vân Anh đã nói là bản thân trong cái típ thể phôi hay thể alveolar thì cũng có thể có những ổ biến đổi đa hình. Thì lúc đấy quan trọng là mình phải lấy trên đại thể được đại diện tất cả các vùng của mô u để đánh giá được những cái phần còn biệt hóa theo từng típ riêng. Còn đối với các u khác, ví dụ như là sarcoma cơ trơn thì cũng có vùng biệt hóa đa hình, hoặc là sarcoma mỡ, thì em thấy là quan trọng vẫn là mình pha được đại thể, tìm được các vùng đặc trưng. Và ví dụ như ở sarcoma cơ trơn thì mình sẽ tìm được những cái vùng mà nó có độ thấp hơn và có cấu trúc đặc trưng hơn cho sarcoma cơ trơn, ví dụ như là các tế bào u nó đứng thành sắp xếp thành bó với nhân hình xì gà và có ranh giới bào tương rõ, bào tương hồng rộng. Sau đó thì sau khi mà tìm được những cái dấu hiệu đặc trưng hơn cho từng mô u, nhờ những bệnh phẩm thì mình có thể sử dụng thêm hóa mô miễn dịch. Và các em khác có phân biệt gì nữa không?
sarcoma cơ vân đa hình thì cái tổn thương rất đa hình thái, đúng không ạ? Đấy. Vậy chúng ta phải phân biệt với tất cả những cái u mà có tổn thương đa hình thái. Vậy tổn thương đa hình thái bên cạnh những sarcoma mô mềm đa hình thái ra thì còn có những u khác có đa hình thái không? Chẳng hạn như là u hắc tố, chúng ta cần phân biệt không? Carcinom mà mất biệt hóa chúng ta cần phân biệt không? Hoặc những u lympho mà mất biệt hóa chúng ta phân biệt không? Hay lúc nào chúng ta không bao giờ nghĩ đến nó cả, chỉ cần phân biệt với rhabdomyom các tiếp khác nhau, phân biệt với các tiếp sắc mô mềm thôi. Đấy, thì thực tế là chúng ta phải phân biệt với tất cả những ung thư mà có cái biểu hiện đa hình thái. Đấy, và cái điều này trước đây khi chưa có hỗn dịch và chưa có nhiều kinh nghiệm thì thực tế là chúng ta chẩn đoán rất hay chẩn đoán nhầm những cái u hắc tố ác tính với rhabdomyom đa hình. Đấy, cái tuổi thường gặp tuổi già, bào tương ưa toan này, đúng không? Tính chất đa hình thái này. Đấy, thì thấy rất nhiều trường hợp là chúng ta hay chẩn đoán những u hắc tố với rhabdomyom sarcoma đa hình. Thậm chí những di căn của ung thư biểu mô mà mất biệt hóa, ung thư biểu mô mất biệt hóa, ung thư biểu mô dạng sarcoma, đấy thì chúng ta có thể chẩn đoán nhầm, hoặc chẩn đoán cả những cái sarcoma xương nữa, sarcoma xương nữa là hình thái đa hình. Vì thế trong việc chẩn đoán thì chúng ta phải chẩn đoán phân biệt tất cả những cái sarcoma mà có hình, tất cả những ung thư có hình thái và đa hình. Đấy. Sau đó rồi chúng ta mới chẩn đoán phân biệt trong suất huyết siêu, ở trong suất huyết siêu thì chúng ta mới nghĩ đến chẩn đoán phân biệt các tiếp khác nhau. Còn nhìn chung ở trong rhabdomyom sarcoma thì ít khi đặt vấn đề phân biệt rhabdomyom sarcoma đa hình với sarcoma cơ vân phôi hay sarcoma vân hốc, bởi vì cái hình thái của nó có sự khác biệt, cái tuổi của nó cũng khác biệt, vị trí của nó cũng thường là có khác biệt, đúng không ạ? Đấy, thì ít khi đặt cái vấn đề chẩn đoán phân biệt sarcoma cơ vân phôi với sarcoma cơ vân đa hình. Dạ vâng ạ em. Cái ít khi đặt vấn đề chẩn đoán. Tất nhiên là cũng có trường hợp xảy ra những cái tỷ lệ để chẩn đoán để mà gặp, thì cái tỷ lệ gặp sarcoma phôi ở trên 40 tuổi rất hiếm, trong cái hầu hết rhabdomyom sarcoma đa hình thường gặp ở người già 60-70 tuổi. Thế thì tôi muốn là các em cần cái phân biệt với những sarcoma hoặc những ung thư mà không phải của mô mềm, không phải của rhabdomyom sarcoma. Và một cái tổn thương mà các em cũng vừa hỏi, đó là những cái u nào mà có cái hình thái mà biệt hóa dạng vân ở trong những cái sarcoma khác, chẳng hạn như là cái u tritông ở trong cái u vỏ thần kinh với ác tính cũng có những vùng biệt hóa của cơ vân. Vậy thì làm sao mình biết đấy là u vỏ thần kinh với ác tính, u tritông hay lấy là sarcoma cơ vân, đúng không? Đấy, nó cũng có biệt hóa cơ vân, cũng không ngân vào cơ vân, lượng cơ nó cũng lên như bình thường. Vậy thì làm sao biết đấy là cơ vân đấy này, hay là đấy là u vỏ thần kinh với ác tính? Anh. Dạ vâng ạ. Em thưa cô là đối với cả trường hợp phân biệt một cái sarcoma tế bào hình thọ, phân biệt một cái sarcoma cơ vân với cả một cái u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính mà có biệt hóa cơ vân, thì ta phải tìm ra được các cái vùng đối với cả u vỏ thần kinh ác tính thì mình có thể đối với những trường hợp mà u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính mà có biệt hóa cơ vân với một ổ nhỏ thì mình có thể cố gắng đi tìm ở trong mô u các cái thành phần biệt hóa như là trên HE, thì để phân biệt một cái u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính với cả một cái sarcoma cơ vân tế bào hình thoi thì rất là khó phân biệt ạ. Thì mình có thể sử dụng hóa mô miễn dịch. Đối với u vỏ thần kinh ngoại vi ác tính thì có thể lên với S100, và đối với cả sarcoma cơ vân thì thường lên với myogenin hoặc lectin ạ. Câu này có hình như là Yến vừa hỏi, Yến có bổ sung gì trong trả lời không? Em thưa cô ạ, câu này bạn Linh hỏi ạ, nhưng mà Linh hỏi. Em cũng bổ sung được. Rồi, thì Yến bổ sung đi nhá. Linh bổ sung. Em thưa cô thì với một cái u vỏ thần kinh ác tính thì mình vẫn phải tìm ngoài cái vùng nếu mà nó biệt hóa hoàn toàn là tuy tông thì không nói, nhưng mà mình phải tìm được cái vùng mà của cái gợi ý của u vỏ thần kinh ác tính, thì đấy là những cái vùng mà
tế bào hình thoi sắp xếp tạo bó đan chéo nhau, và có thể là có vùng giàu, vùng nghèo, và các cái vùng giàu thì thường tập trung quanh mạch, và tức là nó có những cái đặc điểm HE khá là gợi ý cho cái u vỏ phạm vi thần kinh ác tính ạ. Còn nếu mà khi mà mình gợi ý rồi thì mình cần phải đặt vấn đề xác nhận nó bằng hormone miễn dịch. Thì F100 với SOC 10 thì có thể lên, nó có thể thường là nó chỉ yếu hoặc là giải rác thôi. Ngoài ra thì nó có thể âm tính với H3KM và FM ạ. Mình nghe ạ. Thế Linh, đấy là Linh trả lời đúng không? Dạ vâng ạ. Bổ sung được không? Yến có bổ sung gì thêm nữa không? Dạ, em thưa cô là không ạ. Đấy, nhìn chung là chẩn đoán của một cái tổn thương thì dựa vào một cái bức tranh toàn cảnh của tổn thương đấy. Vấn đề chúng ta khó khăn là chúng ta đối mặt với chúng ta sinh tiết nhỏ, thì chúng ta chỉ lấy cái vùng không đặc trưng thì chúng ta rất khó. Vì thế trong những chẩn đoán sinh thiết thì nhiều khi mà khi đối chiếu với phẫu thuật thì chúng ta cũng có một cái tỷ lệ sai sót nhất định, đặc biệt là những cái u mà tổn thương của nó có nhiều cái mẫu hình thái khác nhau. Đấy, vì thế mà trong cái việc chẩn đoán thì có những trường hợp về sinh thiết thì chúng ta có. Thế nhưng mà như các em đã nói đấy, thứ nhất về mặt hình thái thì bên cạnh những cái vùng của biệt hóa cơ vân thì u vỏ thần kinh với ác tính là có những vùng đặc trưng của biệt hóa của vỏ thần kinh. Đấy. Và đến biệt hóa thần kinh thì không phải là thành bó đan chéo nhau mà hình bó của nó thành xoáy em ạ, nó thành xoáy, thấy tròn nó gọi cái hình ảnh đó quay xung quanh những cái sợi trục thần kinh ấy, chứ không phải là bó. Bó thì họ đan chéo nhau, chúng thường hay gặp ở trong sơ là điển nhất. Và cái dấu hiệu là nó phát sinh trên những nền của một cái sợi thần kinh, hoặc trên nền của cái bệnh đau sợi thần kinh, bệnh Rickenhausen, hoặc là trên nền của một cái xoan nôm mà bây giờ nó biến đổi, thì đấy những dấu hiệu mà gợi ý, đúng không ạ? Đấy. Và những cái tế bào mà hình thoi của trong vỏ thần kinh thì nó sẽ dương tính với F100 với mật độ cao và dương tính cả nhân cả bào tương, trong khi mà những cái u cơ vân thì những cái tế bào ngoài tế bào dương tính cơ, những tế bào kia thì nó sẽ âm tính hoặc dương tính rất là ít thôi, mặc dù một số trường hợp có dương tính rất là ít. Đấy, thì cũng là dấu hiệu để chúng ta có thể chẩn đoán được hầu hết cái critông, không phải toàn bộ cái tổn thương nó là biệt hóa cơ vân, mà chỉ là từng phần thôi. Đấy là cái phần về cơ vân, đó, biệt hóa cơ vân. Về cái sau cơ vân các em có hỏi gì nữa không? Các em có hỏi gì về sau cơ vân nữa không? Nếu mà các em không hỏi gì nữa thì tôi có thể tổng kết một chút về cái bài sắc công cơ vân như thế này. Thứ nhất là về báo cáo thì Phương Anh báo cáo cũng rất tốt, rất nhiều ảnh, rất nhiều thông tin từ lâm sàng cho đến đại thể, đến vi thể, đến các biến đổi về gen. Ở trong cái sắc công cơ vân thì quan trọng nhất chúng ta chẩn đoán thì như tôi vừa hỏi với em ấy, vậy thì chẩn đoán sắc công cơ vân là dựa vào cái gì? Dựa cái gì để chẩn đoán? Thì chẩn đoán sắc công vân thì phải chứng minh được là một cái sắc côm mà chính cái tế bào u đấy biệt hóa cơ vân. Và biệt hóa cơ vân đấy được chứng minh trên hình thái học, trên hóa mô miễn dịch và trên hiển vi điện tử, hoặc là trên về di truyền hoặc sinh học phân tử. Đấy. Và tất cả những dấu hiệu đấy bổ sung nhau để chẩn đoán. Và hiện nay thì trong cái bài này của em có giới thiệu về một số những viết thần phân tử, nhưng mà em chưa nói đến cái giá trị của nó trong chẩn đoán. Nhưng thực ra thì bây giờ rất nhiều trường hợp thì để chẩn đoán xác định phải dựa vào phân tử, chẳng hạn như là chẩn đoán rhabdomyosarcoma thể hốc, đặc biệt biến thể đặc. Đấy thì mới thấy là cái sự đột biến cái gen FOX1, đúng không ạ? Đấy, có PAC3 hoặc PAC7, đấy thì nó dương tính trong đến 7% trường hợp. Thế những cái tế bào u mà nó dương tính với những cái FOX1 đấy, nó có đột biến vào cái gen đấy thì người ta sẽ khẳng định chắc chắn đấy là rhabdomyosarcoma của thể hốc. Còn bình thường thì chúng ta sẽ dựa vào chủ yếu là chúng ta vậy không có gen, chúng ta chẩn đoán cách nào, không có môn dịch chẩn đoán cách nào. Thực tế thì không phải lúc nào chúng ta cũng cần tất cả những kỹ thuật hỗ trợ đấy. Chúng ta có thể chẩn đoán nó bằng hiển vi học thông thường, bằng dấu hiệu hình hạt đấy, là chúng ta có thể chẩn đoán được rất nhiều trường hợp. Và chứng minh là cơ vân thì chúng ta chứng minh được một những tế bào u bị biệt hóa cơ vân. Biệt hóa cơ vân thì có rất nhiều các mức độ biệt hóa khác nhau. Nếu chứng minh là hóa cơ
thể chứng minh được biệt hóa cơ vân bằng những nguyên bảo cơ vân. Đấy, và nguyên bảo cơ vân thì nó có sẽ mức độ biệt hóa khác nhau, và biệt hóa cao nhất của sắc của nguyên bảo cơ vân đó là nguyên bảo cơ vân có vân ngang trong bảo tương. Đấy, đây chính là các cái nguyên bảo tế bào cơ vân phân biệt với những cơ trơn nó có vân ngang trong bảo tương. Đấy, về đến trong trường hợp điển hình nhất bằng hình thái học chúng ta nhìn thấy những cái tế bào u mà có những tế bào biệt hóa có vân ngang trong bảo tương. Tuy nhiên dấu hiệu này thì chúng ta không phải lúc nào cũng gặp, mà tỷ lệ chúng ta gặp thì nếu trong y văn chúng ta bảo có thể gặp đến 50%, nhưng thực tế tôi gặp thì có tỷ lệ thấp thôi, cũng không cao lắm. Đấy, nhưng cũng là cái dấu hiệu mà mình có thể gặp được bằng những cái vân ngang trong bảo tương. Nếu chúng ta cắt nhụt đẹp chúng ta nhìn thấy rõ cái vân ngang đấy. Còn nếu không tìm thấy những vân ngang trong bảo tương thì chúng ta tìm thấy nguyên bảo cơ vân ít biệt hóa hơn. Đấy, ít biệt hóa hơn đấy thường gặp ở trong những sắc công cơ vân phôi. Thì như bạn Phương Anh thường nói, chúng ta hay gặp những nguyên bảo cơ vân bảo tương tròn, rộng và ưa toan, nhân tỷ lệ lệch tâm, bảo tương ưa toan và ưa axit, đấy có thể là hơi sáng và chứa glycogen, và cái chất toan đấy thông thường nó cực đặc và nó hơi kính, đấy, thì nó đẩy lệch nhân về một phía. Đấy, và những cái nhân của những cái tế bào đấy thông thường thì nó cũng ít sự đa hình thái và bất thường hơn so với những nhân của những cái loại tế bào khác. Thì đấy là những nguyên bảo cơ vân gọi là ít biệt hóa hơn và thường gặp trong sắc công cơ vân phôi. Còn những nguyên bảo cơ vân mà ở trong sắc công cơ vân thể hốc thì thông thường cái bảo tương nó lại nhỏ hơn, nó hẹp hơn nữa. Vì thế cũng hay phân biệt với những cái u tương bào. Tế bào cứ tròn tròn đến đơn giản dạng đặc, nó lại có bảo tương ưa toan để phân biệt cả những u tương bào, hay phân biệt với những cái u lympho thì chúng ta cũng phải phân biệt. Và trong những trường hợp mà cần phân biệt nữa để khẳng định nữa thì chúng ta cũng thấy có hormone dịch. Hormone dịch thì chúng ta thấy rằng nó rất biệt hóa với các dấu ấn của cơ. Dấu ấn của cơ bao gồm cả dấu ấn của cơ chung và dấu ấn của cơ vân. Dấu ấn của cơ vân thì nó đặc hiệu chẳng hạn như myoglobin, myogenin, MyoD1 là dấu ấn đặc hiệu của cơ, mà myogenin và MyoD1 là dương tính với nhân. Tuy nhiên hai dấu ấn đặc hiệu này thì cũng như myoglobin thì lại cái độ nhạy nó lại thấp. Đấy. Thông thường thì myogenin thì dương tính mạnh và đặc trưng hơn ở trong sắc cơ vân thể hốc. Còn những cái đích khác thì nó lên yếu hơn và nó thì ổn. Còn cái dấu ấn mà nhạy nhất của cơ vân thì là desmin. Tuy nhiên desmin lại không phải đặc hiệu nhưng nó nhạy. Vì thế trong trường hợp mà chúng ta cần phân biệt của chúng ta để chứng minh nó cái độ nhạy thì chúng ta sẽ sử dụng là cái desmin mà chúng ta khẳng định nữa, kết hợp với nó thì chúng ta dùng cả myogenin và desmin kết hợp với dấu hiệu hình thái để chúng ta khẳng định đấy là biệt hóa của cơ. Cho nên hầu hết chúng ta thấy các cái ảnh rất nhiều là về desmin nó sẽ dương tính và rất mạnh. Tuy nhiên những cái tế bào nào mà kém biệt hóa thì nó cũng không dương tính với desmin, mặc dù nhạy thế. Thì những tế bào nào càng biệt hóa cơ thì cái desmin càng lên mạnh. Đấy, cho nên nếu chúng ta sinh thiết vào cái vùng mà toàn những tế bào cơ mà ở trung mô nguyên thủy, có thể chúng ta cũng thất bại để chúng ta xác định được cái tổn thương. Vì thế mà nhiều trường hợp vẫn không chẩn đoán được, phải sinh thiết nhiều vùng khác nhau hoặc phải pha thực phẩm nhiều vùng khác nhau để chúng ta có thể chẩn đoán nó một cách rõ ràng hơn. Đấy. Thì để chẩn đoán thì chúng ta phải kết hợp. Đấy. Nhưng mà không nghĩa là chúng ta không có các phương tiện kỹ thuật hiện đại chúng ta không chẩn đoán được. Rất nhiều trường hợp chúng ta chỉ bằng điện cứu bỏng thông thường, nhuộm HE chúng ta thấy được. Nếu HE không rõ, nhuộm PS chúng ta cũng có thể thấy được. Đấy, nhuộm 3 màu từ đi gồm mát sông hoặc ban dơ rông chúng ta biết đấy là cơ hay đấy là sơ vân vân. Thì đấy là cái phương pháp hỗ trợ chúng tôi chẩn đoán để cho các bạn ở những địa phương khác và không có hormone dịch, không có phân tử, không có các điều kiện khác thì chúng ta vẫn có cơ hội chúng ta tìm được, chứ không phải cứ là thấy cơ vân là chúng ta không chẩn đoán được đâu. Đấy thì đấy là một số cái vấn đề mà tôi muốn bổ sung cho các em trong cái bài này. Đấy, thứ hai nữa là một số cái ảnh của Phương Anh thì nó không được đẹp lắm, không biết là Phương Anh ai từ đâu mà cái phần cơ vân ấy bảo tương nó toan thì chả thấy nó toan. Đấy, còn xấu hơn những cái ảnh mà có thể gặp thực tế chẩn đoán tại các bệnh viện bình thường của mình. Đấy thì không hiểu, em lấy cái ảnh nhìn nó không thuyết phục. Nếu cái ảnh đấy mà không kèm hormone dịch đúng là chị chả chẩn đoán được đấy là cơ vân hay không. Đấy, thì em có thể xem thêm mà có thể đưa những hình ảnh nó về mặt HE thì nó phải thuyết phục. Còn nếu như mà không thuyết phục thì kèm với nó là hormone dịch thì tôi nghĩ là nó sẽ tốt hơn. Đấy, còn ở cái bài này thì tôi cũng muốn tại sao tôi hỏi em về các yếu tố tiên lượng, bởi vì đây em nói về sắc công cơ vân thì là một cái lĩnh
cả cái việc điều trị tiên lượng thì em nên giới thiệu thêm nữa. Chẳng hạn nó có cả một cái hội của các nhà hội group về sắc cung cơ vân, trong đó sử dụng cái phân loại về giai đoạn đánh giá tiên lượng phụ thuộc vào loại mô học, phụ thuộc vào vị trí tổn thương, phụ thuộc vào sự lan tràn của u, phụ thuộc vào tuổi của người bệnh. Đấy, để đánh giá cái tiên lượng thì các em có thể tìm hiểu để đánh giá thêm về cái tiên lượng của cái bệnh nhân về rhabdomyosarcoma. Đấy là đến một số cái bổ sung của tôi để cho các em trong cái bài về sarcoma cơ vân. Dạ vâng ạ, em cảm ơn cô ạ. Lần sau em sẽ tìm ảnh chất lượng hơn ạ.